sáng con còn thấy cô đưa một cậu thanh niên nào về ấy. Cô đi khỏi cho tôi, đi ngay. Cô loại người như cô, không ai cho thuê nhà là phải được. Cô này là chỗ ở dưới nhà hàng xóm ngay dưới này. Ừ, đúng rồi. Cô ấy đi thì có một người đàn ông nào ấy đến đón đi đâu hướng nào thì tôi cũng không để ý. Cô đi. Sao mấy đứa lại làm thế với chị? Thấy cô Hằng ở đây rồi. Thế cô Hằng bây giờ đang ở đâu rồi? Quan trọng là bây giờ cô phải chăm lo cho em bé trước đã. Còn việc 38 ngoài kia cô không phải lo đâu. Em bé của mẹ dậy rồi à? Mẹ đây. Mẹ đây. Em bé của mẹ chơi ngoan quá. Em dậy mà không khóc một tí nào. Mẹ đây. Mẹ bí nhé. Bé của mẹ ngoan quá. Mẹ đang nấu mì để ăn này. Bà cụ cho mình thuê nhà thật là tốt bụng. Bà đã cho mình thuê nhà rồi, lại còn cho mẹ đồ ăn nữa. Mẹ sẽ cố gắng ăn thật nhiều để có sữa cho con, rồi còn lấy sức đi làm nữa. Bà cụ lại còn không lấy tiền thuê nhà của mẹ con mình nữa. Mẹ con mình phải dọn dẹp rồi trông coi vườn bưởi cho bà thật là tốt mới được, để còn coi như là trả ơn cho bà. Trong mì tôm cũng được rồi, em bé ăn cùng mẹ nhé. Em bé ăn sáng với mẹ nhé. Tí nữa em bé đi làm với mẹ nhé.
bé đói đây à? Đợi chút mẹ ăn xong mẹ cho em bé ăn nhé. Mới thử xem nhé. Đây, áo con mẹ mua đây. Đây, này, mẹ mua áo mới cho em này. Em thấy xinh không? Chắc là em mặc áo này sẽ vừa. Tuy là nó hơi ngắn một chút, nhưng bây giờ mẹ cũng chỉ có ít tiền để có thể mua cho con chiếc áo như này. Mẹ sẽ cố gắng để tiết kiệm tiền rồi sẽ mua cho con một chiếc áo ấm hơn. Cắt đi đã, để tối mẹ tắm rồi mẹ mặc áo mới cho con sau nhé. Đây đây. Đây. Biết sáng nay mình làm việc gì được. Dù sao ở đây vườn cây cũng chưa đến mùa thu hoạch, cũng không cần phải làm nhiều. Chắc mình sẽ ra ruộng xem có ai đi thuê cấy không. Bây giờ cũng đang vào mùa cấy rồi, để tích góp ít tiền còn mua thêm quần áo cho em bé nữa. Một chiếc này cũng không đủ ấm em bé được. Con đi ra đây xem tới người ta cấy lúa rồi bà. Con định ra xem là có ai người ta thuê cấy không thì con định đi làm thuê cho họ.
À, thế à? Bà lên chỗ nhà cũ của con ở nên là bà tìm mà không thấy con ở đâu. Cháu đã không còn ở trên đấy nữa rồi bà ạ. Hôm nọ cháu vô tình nhặt được chiếc ví giúp cho một bà cụ cũng ở gần đây thôi bà. Bà đấy cũng tốt bụng dẫn cháu đến căn nhà cũ của bà ấy cho cháu thuê lại để hai mẹ con cháu ở. Nên là cháu không còn ở chiếc lán kia nữa. Thế bây giờ có việc gì không? Nếu không thì đi ra đây làm cùng bà một lúc. Bà còn một ít việc mà. Dạ vâng, thế cũng được bà ạ. Vì bây giờ mẹ con cháu cũng đi tìm quanh đây xem có ai thuê không thì cũng chưa tìm được cơ mà. Nhưng mà là cho cu ra đấy làm cùng bà được không con nhỉ? Dạ được bà ạ. Em bé cũng đang ngủ rồi, cháu định em bé làm cho bà vẫn được ạ. Thế đi cùng bà ra đây nhá. Dạ vâng. Đây đám này cháu này. Cái này nó cao quá mà nhắm mạ là không được. Hai bà cháu này làm. Mình bà thì làm hơi mệt quá. Vâng, cháu cảm ơn bà. Nó đỡ gió nhà đỡ bà một lúc nhé. Đây hôm nay quan trọng nhất là cái chỗ này nó vành, xào ít đất lên kéo cái kia. Bà ngâm mạ chưa bà? Bà ngâm treo đây cháu này. Đấy đấy. Thế cha cứ đứng đấy để bảo kéo. Mẹ ơi, mẹ làm gì đấy? Đang nói con chuyện này, không biết chuyện mẹ. Đang nói cái chuyện hôm vừa rồi. Còn không biết là mẹ nghĩ thế nào mà mẹ lại đưa cô bé về đây. Mà cô bé là người tử tế hay không? Người đàng hoàng không? Người như thế nào? Nhỡ người ta lừa lọc mình thì sao? Người ở đâu không biết. Mẹ thương cô bé đấy tốt mà, tốt bụng lắm. Nó nhặt được ví của bà nó trả lại cho mẹ mà. Con nó còn nhỏ nữa thương nó lắm. Bây giờ con bé nó lợi dụng mẹ.
mẹ đưa về đây. Không biết như thế nào mà lần người như nào mà mẹ đưa về đây, mẹ đã nghĩ kỹ chưa? Người sống như nào mà người mà thực tế bây giờ còn chẳng có thương, mẹ đưa về đây rồi đến lúc cô bé lừa lòng. Không, cô bé đấy nó tốt lắm. Con nó nhỏ mà là cái phí của mẹ nó vẫn trả lại mà. Cô ta nhận được cái ví của mẹ. Thế bây giờ mẹ có biết được cái lòng tốt của cô ta không? Cô ta về đây nữa cô ta chiếm hết gia sản nhà mình, đất đai nhà mình thì sao? Không, mẹ biết mà, nhìn mẹ biết mà, nhìn cô bé đấy khổ lắm, nhìn thật thà mà mẹ biết. Nhìn con người mẹ nhận ra nó cũng tốt thật chứ không phải là nó cũng khổ thật, chứ không phải là trả vờ đâu. Chứ người khác như thế họ nhặt được ví thế thì họ lấy chứ làm gì họ trả cho mình. Không biết là cô ấy là người như thế nào. Tốt nhất là mẹ bảo cô ấy đi thuê nhà chỗ khác đi. Không biết là người có người thật thà hay không. Cô bé đấy khổ lắm. Mẹ gặp cô ấy trả ví cho bà xong cô đi lên dẫn bà về nhà mà mẹ về nhà mà thì mẹ cũng về tận nơi chỗ hai mẹ con ở một cái lán bé lắm, không ra nhà đâu, không ra lán đâu. Cái chỗ ở nó chật chội mà bằng mấy cái lá chuối tre thôi, gió lắm mà thương cái thằng bé. Cô ấy, mẹ thấy hoàn cảnh như thế và cô ấy kể là về đấy ở mà đi tìm chỗ để thuê tốt hơn ấy thì người ta không cho, vì là có hai mẹ con lại bận con bé nên là người ta sợ không có tiền trả thuê nhà cho người ta ấy, thì người ta mới không cho thuê. Thế thôi mình thương cái nó thì cho nó ở nhờ. Hai mẹ con tốt thế mà là đi thuê trọ người ta không cho ở. Không biết là có thật thà hay không. Con nghĩ mẹ lên suy nghĩ lại đi. Hẳn là có lý do thì người ta cũng không cho thuê. Tốt nhất là mẹ bảo cô ta đi đi. Không được đâu con ơi, thương lắm. Bây giờ con nó nhỏ như thế mà bảo đi đâu thì bây giờ không có chỗ để ở đâu, nó khổ lắm. Mẹ thấy thương lắm, tội lắm, bây giờ đuổi nó đi đâu được, bây giờ con nó nhỏ như thế. Nên là mẹ đừng lo cho cô ta nữa. Mẹ bảo cô ta đi đi, đừng lo chuyện bao đồng nữa. Bây giờ đàn ruộng thanh niên đi công ty hết rồi cháu ạ. Nên là ở quê này giờ toàn người trung tuổi, những người già rồi. Nhưng mà được cái bây giờ cũng có máy móc. Nó vất vả hơn đỡ hơn nhiều đấy. Không phải làm trâu như người bò ngày xưa nữa, không phải cày cấy như cày như ngày xưa. Đấy là vẫn phải cấy. Cái đám này là nó còn nông bùn đấy cháu ạ. Họ những đám kia nó thột ra, họ san còn vất lắm ấy. Bà đi để cháu kéo cho bà. Thôi để bà kéo cho. Bà để con kéo cho bà. Thì bà cứ để cho cháu kéo, bà cháu mình đổi nhau cho đỡ mệt. Thế đưa bà cầm cái cuốc này cho. Đi cẩn thận cháu nhá. Vậy cho làm được bà.
cầm đỡ. Thôi đưa bà cầm cho. Nhá. Đi cẩn thận không ngã nhá. Này chắc phải 2 hôm nữa mới giao được bà nhỉ? Cái thằng này kia mới ngâm. Nó đưa bà cầm đỡ cho. Dạ không sao đâu, cái này con cầm được ạ. Bà cầm đỡ cho. Không sao đâu. Thế đi về xong là tắm tát đi cho nó sạch sẽ, khổ quá. Về nhá, về ta nhá. Thế cứ về nhà đấy. Có lửa mấy củi đấy đun to to cho nó ấm, là vừa tắm là vừa sưởi nhá. Dạ vâng, con cảm ơn bà. Thế về đây bà nhá. Bà bế cho mẹ đi thay quần áo tắm nhá. Ô nha, là cô bảo bà yêu nha. Ôi bà yêu nhá, bà đón cô nhá. Cô này đi làm giỏi quá nhỉ. Yêu quá nhỉ. Ôi cô này đi làm với bà cụ giỏi quá nhỉ. Nào, mẹ bỏ cái chĩa ra nhỉ. Ôi, em dậy rồi à? Rồi. Nào đi vào nhà nhá. Thì cụ bế cho cô mẹ đi tắm nhá. Tắm vào tắm cô nữa nhá. Ê, bà đưa cháu bé em bé cho bà đi rửa chân tay. Thế mẹ bế nhá. Mẹ bế cu tí nhá. Bà đi rửa chân tay nhá. Ê. Nào bà bế cu cho mẹ đi thay quần áo nhá. Rửa chân tay thay quần áo nhá. Thế bà nhìn em bé hộ con một lúc. Thế con tranh thủ ra con tắm nhờ nhà bà một lát ạ. Ngoan quá nhỉ. Cụ bế nhá. Cái cu ngoan nhá. Ôi giời ơi nhỉ. Yêu quá nhỉ. Hôm nay nó làm việc cho bà cụ giỏi lắm nhỉ. Nó không khóc nhè nhỉ. Yêu lắm nhỉ. Cụ ngoan lắm nhỉ. Nằm đây nha. Ngoan quá nhỉ. Nào ôm nhỉ.
nước tắm cho cô nhá. Nước là này là nước là mát đấy, tắm là nó khỏi rôm sảnh đấy. Nào, mày ngồi nói chuyện với cô tí nha. Nha. Cô. Để nước lá mát kia xong là cô tắm cho cô nhá. Sôi rồi. Tắm nha. Tắm nha. Cho nó khỏi mồ hôi nha. Cô nằm đây nhá, bà đi ra dấu bếp nhá. Bà ơi, bà cho con mượn cái bếp, có không ít nước ấm cho con Sa tắm cho em bé vậy ạ? Đây lúc ấy con tắm là bà tranh thủ bà đun nước lá cho cu đi rồi cháu ạ. Và cũng được rồi đấy thì cháu đi lấy nước mát vào đây xong là để dội cái nước này ra là để lau cho bé. Ừ. Được rồi cháu ạ. Cái nước lá này tốt lắm đấy cháu ạ. Mà mấy hôm nọ là lấy một ít gửi cho cháu ngoại của bà ở xa đấy. Thế là may quá bà còn để lại một ít. Nay lại gặp được cháu nên là đun nước cho bé tắm là tốt quá. Tí nữa ngồi cạnh bếp này là ấm lắm. Đây là cái ấm rồi. Ừ. Cái ghế này ngồi này.
tắm nhá, cho mẹ tắm nhá. Ngoan quá nhỉ. Ôi nhỉ. Ôi ngoan thế, yêu thế nhỉ. Nào mẹ ơi nhỉ. Đây bà để nó tắm cho em để mẹ. Để nhá. Thế bây giờ hai mẹ con đang tắm cho nhau nhé. Để bà có đi tắm hay thay quần áo thì có trời lạnh cháu ạ nhé. Dạ vâng, thế bà đi tắm đi ạ. Không lát nữa trời lại lạnh nữa. Để tắm cho em bé nhé. Cho vào đây. Em bé thấy ấm không? Mẹ tắm cho em thơm tho nhé. Lâu rồi em không được tắm cho em vừa lắm rồi được không? Không biết cô ta đi đâu nhỉ? Chắc mình phải ngồi đây chờ cô ta mới được. Đúng cái quà này hôm mẹ mình cầm vào đây rồi. Thế nào, cô tắm xong chưa nào? Nha. Nào, bà bế thế nào? Ôi, bế cho mẹ dọn dẹp đây tí nha. Ôi, yêu quá. Ôi giời ơi, ngàn quá, nhà tôi thơm quá. Bế cô nhé. Cái này dọn dẹp nhé. Đáng yêu quá nhỉ. Ôi, ngoan quá nhỉ. Ôi, cô nay làm được nhiều việc quá. Bà ơi, con tắm ơi. Nhà bà có cái túi bóng không cho con xin này, con đựng chút quần áo ngoài kia. Có đấy cháu ạ. Bà để ở chỗ bên ngoài kia cháu kìa. Có 2-3 chiếc cái cháu lấy cái nào thì lấy. Dạ vâng, cháu cảm ơn. Nha. Ra nhỉ. Ngoài kia chỗ nhà giếng ấy, nhà bà có xà phòng đấy. Ra đấy giặt đi. Dạ, cũng giặt qua rồi mà. Hai mình đã xong rồi. Sang tôi rồi đó. Đấy. Con cũng giặt qua rồi bà. Chỗ này quần áo ướt thì lát con mang về bên láng hết thôi. Thế cũng được. Xong là mẹ với cu thì bà trả tiền công cho hai mẹ con nhá. Để con bế em bé. Mẹ bé nhá. Mẹ bé bé nhá. Ngoan nhỉ. Hôm nọ có cái anh ấy bán hàng xong quần áo đi qua thì bà thấy có một cái mũ đẹp mà vừa cool lắm. Bà mua bà cất vào đây này. Thế à? Đây rồi. Hôm nọ bà lên chỗ láng bà tìm con mà không thấy đâu. Một cái mũ này mua nó bằng len ấm lắm. Đồ cho cu. Nào bà thử bên ngoài xem là cho nó thử một mũ mới xem nó vừa không, nó xinh không nhỉ. Bà đội cho nha.
À, có 2 quả nữa này nhỉ. Ôi đẹp quá nhỉ. Nha, đây bà cho cô nhá. Cảm ơn bà. Thế còn đây thì thành công cho con này. Con thích bà nha. Nào có việc phải làm giúp bà nhá. Cô nhá. Hai mẹ con có ở gần đây không? Dạ, cũng ở gần đây thôi bà ạ. Hôm đấy cũng may mắn là mẹ con cũng gặp được một bà cụ tốt bụng, nên bà ấy cho mẹ con về đấy ở nhờ không lấy tiền thuê nhà nữa bà ạ. À nhà thế may quá. Ấm cúng tí mà có là còn hơn chứ nhà trên kia này ở đấy cao mà gió quá. Thôi bà ơi, con thấy trời cũng hơi mưa mưa rồi, chắc cũng sắp tối nữa. Mẹ con cô cũng chào bà, mẹ con đi về đi ạ. Thế hai mẹ con về nhá, không tối nhá. Cô về nhá. Hoa nhá. Mẹ con không chào bà. Con cháu về đi. Dạ. Hôm nào bà có việc thì bà lại gọi con nhé. Mấy đứa bà lại gọi nhá. Con chào bà. Cháu về nhá. Cô mới đi làm về đấy à? Chị là... Tôi là con dâu của chủ nhà này. Dạ vâng ạ. Cô cất đồ đi rồi chúng ta ngồi nói chuyện. Hôm nay chị đến tìm tôi có việc gì vậy ạ? Tôi đến đây có chuyện muốn nói với cô. Là tôi không biết cô là ai, mà cô tiếp xúc với mẹ tôi có mục đích gì. Tốt nhất là cô nên rời đi. Thực ra tôi với lại bác gái chỉ là vô tình gặp gỡ. Bác ấy được tôi giúp đỡ nhặt được chiếc ví, nên bác ấy thấy thương mẹ con tôi, nên là bác ấy dẫn tôi về đây để cho tôi mượn căn nhà này để ở. Tôi cũng không có mục đích gì với lại bác ấy cả. Cái đấy thì tôi không biết. Tốt nhất là cô nên rời đi. Còn việc mà bà tôi quan tâm đến mẹ con cô thì đấy là việc của bà. Nên là cô nên rời đi để cho tốt cô với em bé. Nhưng bây giờ mẹ con tôi thực sự không còn chỗ nào để đi cả. Bác gái đã có lòng tốt nên muốn đưa mẹ con tôi về đây, thì mẹ con tôi mới có một căn nhà tốt như thế này để ở. Thực sự bây giờ mẹ con tôi rời đi thì không biết phải đi đâu cả. Tôi thấy bé vẫn còn nhỏ, nên là tôi khuyên là hai mẹ con nên đi để tốt cho bé và mẹ. Nhưng mà có chuyện gì vậy ạ? Có gì xin cô cứ nói thẳng để mẹ con tôi biết ạ. Tôi nói thật là căn nhà này là trước mẹ tôi đã từng cho một người đàn ông thuê, nhưng mà không biết là ông ấy sống như nào thì bị ông lại tự tử ở đây. Nên là tôi chỉ sợ là tổn hại đến em bé thôi. Tôi thấy cô có con nhỏ nên là tôi khuyên thật, nên là cô nên rời đi. Nhưng bây giờ mẹ con tôi rời đi cũng không biết phải đi đâu cả. Tôi khuyên cô là cô cho em bé đi chứ không nên ở lại đây. Còn không biết chuyện gì sẽ xảy ra nữa đâu. Người lớn thì không vấn đề, nhưng mà trẻ con thì tôi nghĩ là cô nên nghĩ lại đi. Mẹ con tôi cũng cảm ơn cô hôm nay đã đến đây nói với tôi chuyện này. Đấy là tôi khuyên cô là muốn tốt cho em bé thôi. Còn mọi chuyện như thế nào thì tụi cô biết. Còn tôi xin phép là tôi đi về. Cảm ơn chị.
giờ phải làm thế nào đây con? Nếu bây giờ về đi, mẹ con mình biết phải đi đâu bây giờ. Khó khăn lắm chúng ta mới tìm được một nơi tốt như thế này. Còn nếu ở lại mẹ dậy rồi à? Mẹ dậy rồi à? Mẹ dậy à? Mẹ gọi mẹ dậy rồi à? Trương trương gì á? Em ngoan thế. Em ngủ dậy em gọi mẹ dậy à? Trương dính à? Hôm nay con ấm hơn rồi. Chết tôi luôn. Mà tôi cái tôi Sao không lấy trong má bác? cô đừng cái với tôi nhá. Thế cái cô hỏi cô cái gì đây? Cái gì đây? Cầm lấy. Ra khỏi nhà tôi, khẩn trương. Mẹ con mình thật may mắn khi lúc mẹ khó khăn nhất, khi mẹ mang thai con, chúng ta đã gặp được đồng chí Hiệp. Anh ấy đã giúp đỡ mẹ rất nhiều trong những lúc mẹ không có ai để nương tựa. Ngoài con ra là động lực của mẹ chỉ có chú Hiệp. Chú ấy mới tình nguyện giúp đỡ mẹ con mình. Còn lại mọi người đều coi mẹ con mình là người xấu. Em biết bây giờ anh ấy ra sao rồi. Nhưng mà từ lúc xảy ra chuyện với mẹ của anh ấy, chắc anh ấy cũng ghét mình rồi.
sáng nay mẹ con mình đi làm gì được. Trước kia cũng còn ít thức ăn quá. Cho nên mẹ con mình phải ra ngoài kiếm tiền để mua thêm thức ăn nữa. Để mọi người đều vậy nhá. Chắc hôm nay trời sẽ nóng đấy con. Mình đã tìm kiếm mẹ con cô Hằng từ rất lâu rồi nhưng vẫn chưa tìm thấy. Người thân thì không có ai để nương tựa, con thì còn quá nhỏ, không biết giờ này hai mẹ con cô ấy sống ra sao. Bây giờ một mình tìm kiếm mẹ con cô Hằng cũng rất khó khăn. Mình phải gọi điện nhờ anh John, người mình thường giúp đỡ, để tìm kiếm mẹ con cô Hằng. Mong anh ấy đồng ý giúp mình. Alo, anh John à? Anh đang ở đâu vậy? Anh có thể qua nhà tôi một chút được không? Tôi có chuyện muốn nhờ anh. Được rồi, anh qua luôn đi. Cháu muốn mua ít quả bưởi đẹp để mang đi bán để mọi người cùng thắp hương Tết ạ. Thì bác xem là bán giá như nào thì bác bảo cháu đấy ạ. Thế thôi, bác lấy hai mẹ con 6.000 một quả. 6.000 một quả. Dạ vâng. Hai mẹ con chăm ba người là giúp. Dạ vâng. Cháu cảm ơn nhé, cháu đi vứt đã bác, cháu quay lại ạ. Để ở đây nhìn cũng ngon. Không
Không biết có ngọt lắm không? 6.000 một quả. Vậy thì mình cũng chỉ lấy được 10 quả. Mang ra chợ bán chắc cũng được 10.000. Anh đến rồi à? Không biết là hôm nay đồng chí gọi tôi đến đây có việc gì nhỉ? Tôi có chuyện muốn nhờ anh. Được rồi, anh cứ uống nước đã. Anh uống nước đấy. Mời đồng chí uống nước. Đồng chí có việc gì đồng chí cứ nói. Nếu mà tôi giúp được thì tôi sẽ giúp đồng chí. Tôi muốn nhờ anh chuyện đợt trước có cô gái nán anh ở ấy. Tôi có đưa về nhà ở một thời gian nhưng xưng mít với mẹ tôi, cô ấy đã rời đi. Không biết giờ hai con cô ấy đang ở đâu. Tôi thì cũng chưa được gặp cái cô gái mà cậu đưa lên cái nông trại cũ của tôi ấy. Không biết là cô ấy tên là gì, họ tên rồi có hình ảnh không. Nếu mà có thông tin thì tôi sẽ nhờ thêm người tìm giúp đồng chí. Cô đấy là Lý Tử Hằng. Tôi có hình ảnh cô đấy. Đâu anh cho tôi xem. Anh xem qua đi. Cô Hằng này thì tôi biết cô Hằng này rồi. Tôi tưởng là thời gian vừa rồi cô ấy có chữa rồi sinh con hay chưa. Cô ấy đã sinh con. Tôi đã chăm sóc cô ấy một thời gian. Cô ấy về đây rồi sinh mít với mẹ tôi. Rồi cô ấy bỏ đi. Giờ con nhỏ như thế ra ngoài trời lạnh. Không biết hai con cô ấy sống ra sao. Thế cô ấy bỏ đi từ lâu chưa? Cô ấy bỏ đi được một thời gian rồi. Tôi cũng đã đi tìm kiếm và nhờ mọi người tìm kiếm nhưng không thấy cô Hằng ở đâu. Tôi giờ rất lo lắng. Thôi bây giờ như này, cái chuyện của cô Hằng này thì như đồng chí vừa nói, dù là ai đi chăng nữa thì mình cũng nên phải giúp đỡ thôi. Bây giờ con nhỏ mà đi lang thang như thế thì không biết là có ai giúp đỡ hay không. Thời tiết mấy hôm nay cũng lạnh nữa. Bây giờ thì hiện tại tôi cũng đang ở với bạn gái tôi thôi, tôi cũng ít ra ngoài thôi. Khi nào có công việc thì tôi mới ra ngoài, nên là tôi cũng không gặp đâu. Nhưng mà đồng chí đã có lời nhờ như thế thì trong vài ngày tới ấy, thì tôi sẽ cố gắng nhờ những cái mối quan hệ trước đây của tôi ấy, thì tôi sẽ giúp đồng chí tìm kiếm. Nếu mà có thông tin gì của cô Hằng ấy thì tôi sẽ liên lạc cho đồng chí. Và nếu mà cần thiết chỗ ở thì cái lán cũ của tôi ấy, nếu mà cô ấy có về để ở được thì có thể phải tu sửa lại cái lán để ở, và đồng chí có thể giúp được cô ấy ở chỗ nào khác nữa thì có điều kiện tốt hơn nữa thì đồng chí giúp cô ấy. Thì cái việc trước mắt là phải tìm kiếm cô Hằng đã. Có thông tin gì về cô Hằng thì tôi sẽ liên lạc cho đồng chí. Được rồi, trước mắt tôi cảm ơn anh. Anh có thông tin gì thì cứ gọi cho tôi. Tôi cũng đã dựng cho mẹ con cô ấy một cái lán nhưng chưa đón mẹ con cô ấy về vì cô ấy đã xích mích với mẹ tôi và cô ấy đã bỏ đi. Thế được rồi.
nếu mà cô ấy, đồng chí đã chuẩn bị cho cô ấy cái chỗ ở như thế rồi ấy, thì trước mắt là cố gắng tìm cô Hằng về. Thời tiết nó lạnh như thế này mà con nhỏ như thế, rất là lo lắng cho đứa bé. Tôi cũng cố gắng là tìm được cô Hằng sớm nhất có thể. Vâng. Thế thôi bây giờ tôi cũng xin phép là đi lo chút công việc của tôi. Nếu mà tôi sắp xếp được thì tôi sẽ cố gắng giúp đồng chí sớm nhất. Được rồi. Sao anh? Dạ, cảm ơn đồng chí. Anh John đã đồng ý đi tìm kiếm cô Hằng giúp mình rồi. Mong sớm có thông tin về mẹ con cô Hằng. Mình cũng thể ngồi mãi ở đây đợi tin anh John được. Dù cô ở đâu, tôi nhất định sẽ tìm thấy cô. Cũng được 10 quả rồi. 6.000 một quả, 10.000. Vậy 10 quả là 60.000. Mình ra giả tiền cho bác chủ rồi mang lên chợ bán không muộn mất. Mẹ đi trở về đấy à? Vừa đi về. Con nói chuyện mẹ này, con nghe hàng xóm người ta đồn đấy là cái cô bé mà mẹ cho thuê ấy, là nó không tử tế đâu. Thấy bảo cô ấy đưa trai về rồi hú hí ở nhà ở đấy ạ. Ô, thế làm gì có chuyện như thế? Thật đấy mẹ, con thấy bảo cô còn dẫn trai về nhà, với lại cô còn có chửa đó, chồng cô ở nhà nữa. Thế nên mẹ chồng mới đuổi đi. Ôi, làm gì có chuyện như thế. Nhìn mặt mũi cái cô đấy, cô ấy tốt lắm mà. Thật mà mẹ, không có lửa làm sao có khói. Cô ta mà sống tử tế làm sao mà bị mẹ chồng đuổi đi. Sao lại có chuyện như thế được nhỉ? Nhìn mặt thì có đến nỗi nào đâu mà sao lại khổ thế. Thật mà mẹ, hôm đấy con lên lán con còn thấy cô đưa một cậu thanh niên nào về ấy. Con sợ là hai người còn đi ngủ với nhau thì lấy. Thôi chết, sao có chuyện như thế. Bây giờ nhà mình đã cho ở nhờ đấy, không mất tiền thuê nhà rồi mà sao lại còn dẫn trai về như thế. Thôi thế thì không được rồi. Đúng rồi mẹ, con thấy ra về nhà như thế kiêng kỵ, còn nhà mình làm ăn nữa chứ đâu phải mỗi là đưa về mà ấy đâu. Đã cho thuê rồi, đã không mất tiền rồi thì mẹ xem lại đi, chứ con thấy không ổn đâu. Nếu mà cô ta đúng như thế thì không được rồi. Mẹ phải đi lên để mẹ bảo cô ta rời khỏi đi thôi. Như thế để ở đấy thì mình còn làm ăn nữa, thì đem vận đen về đấy thì nhà mình cũng không được. Thế mẹ đi luôn đi, mẹ lên bảo luôn đi để cho nó
cuối cùng đuổi được cô ta đi rồi. Bà toàn lo chuyện bao đồng. Người tốt người ta đã trả sống như vậy. Quả đẹp lắm chị ạ. Hay bưởi này em phải cắt núng nhé. Hay vẫn mua cho em. Thế nào? Chị lấy đi nhưng mà em phải cắt núng. Vậy em cũng chưa buôn bán bưởi nhiều nên là em không rõ chị ạ. Tại bình thường người ta hay cắt ăn thì người ta cũng không lấy nhúm. Cắt thì em cắt cả núng như chị nhé. Để thắp hương họ cho nó đẹp. Dạ vâng. Thế để lần sau có bưởi ngon thì em lại cắt cả núng cho chị. Được rồi. Đây chị trả tiền cho. Này chị tính em 8.000 nhá. Chị ơi, chị thêm cho em 1.000 quả được không? Tại vì em mua vào cũng 6.000 rồi chị ạ. Thế ơi thằng cu trộm vía đấy. Giờ về đây bác trả cho hẳn 10.000. 10 quả em. Vâng, 10 quả. Có mì tôm trong kia rồi con kìa. Tôm trong kia. Con đi vào trong.
May quá. Hôm nay gặp cái cô kia mua bưởi cho mẹ con mình đỡ phải ra chợ mua được ăn rồi. Giờ mình về nấu ăn thôi. Không biết là chuyện nó có thật như thế không, mà nếu đúng như thế thì nó làm ô uế nhà mình quá. Thế này thì không được rồi. Mình chờ nó về mình phải đuổi nó đi thôi. Chứ để như này thì ô uế quá. Không được. Nhìn thì đáng thương quá mà đúng là như thế thì mình phải đuổi nó đi thôi. Chứ còn không để nó ở nhà mình được. Mình ngồi đây chờ thôi, để về mình bảo nó rời đi thôi. Đuổi nó đi thôi chứ còn không để nó ở đây được. Anh ơi, cho em hỏi nhờ tí được không ạ? Anh có thấy cô gái này đi quanh qua đây không ạ? Anh xếp hàng ở đây chốt cho mày không phải đâu. Dạ vâng ạ, em cảm ơn ạ. Đây rồi, về đây rồi. Cô về đây rồi. Chào bà. Cô đứng đấy để tôi nói chuyện với cô. Tôi hỏi cô, thế có phải là cô là cái loại lang loàn mà dẫn dai về nhà ở không bị mẹ chồng đuổi đi không? Cháu không phải như thế đâu bà ạ. Tôi nghe rồi, ở mọi người ta nói mà con dâu tôi về nó cũng nói thế. Cháu không phải như thế đâu bà ạ. Mọi chuyện chỉ là hiểu lầm thôi. Và mẹ chồng cháu, bà ấy đã đi đồn thổi những điều không có nên mọi người mới hiểu lầm với cháu. Cháu không làm như thế đâu bà ạ. Bà hãy tin cháu. Tôi biết hết rồi. Con dâu tôi nó cũng còn kể chuyện như thế. Nó còn chứng kiến nhìn thấy cô còn dẫn cả dai về nhà tôi để ở đây này. Cháu không có ạ. Cháu không làm chuyện đấy đâu ạ. Không có mà con dâu tôi nó cũng bảo thế. Thế mà bây giờ tôi thấy cô là người tốt. Hôm nọ là cô trả phí cho tôi là cô rất là tốt. Thế nhưng mà bây giờ cô lại làm ra cái chuyện như thế thì là như thế nào? Cháu không làm như thế đâu bà ạ. Cháu cũng về đây cũng không quen ai nhiều nên làm sao có chuyện cháu dẫn ai về đây được ạ? Thế con dâu tôi nó không quen không biết gì cô, mà tại sao nó lại nói như thế? Thế chẳng nhẽ nó đủ điều cho cô à? Cháu không biết ạ. Thực sự cháu không làm chuyện như vậy đâu ạ. Tôi thấy cô là người tốt, tôi cho cô ở vì là còn có em bé nữa. Thế mà bây giờ có cái chuyện như thế thì thôi, tốt nhất bây giờ cô rời khỏi đây đi. Tôi không cho cô ở đây nữa. Bà ơi, cháu thật sự cháu không làm như vậy đâu mà bà. Cháu xin bà hãy cho mẹ con cháu ở thêm một vài hôm nữa để cháu tìm nhà rồi cháu hứa bà cháu sẽ chuyển đi ạ. Bây giờ bà biết hoàn cảnh của mẹ con cháu như thế mà bà. Cháu thật sự là cũng không còn chỗ nào để đi nữa. Em bé thì còn quá nhỏ bà ạ. Không, tôi không nghe nữa đâu. Tôi không nghe gì cả nữa, tốt nhất cô rời đi. Bà ơi.
Đây, đồ của cô đây, của mẹ con cô đây, cầm đi. Bà, cháu xin bà. Cầm đấy. Bà hãy cho mẹ con cháu ở thêm một vài hôm nữa bà. Cô đi đi, cô đi khỏi nhà tôi, đi ngay. Cô đi đi, đi luôn, đi khỏi nhà tôi luôn. Tôi không loại nhiều người như cô, không ai cho cô ở cả. Cô đi đi, cô đi khỏi nhà tôi. Loại người như cô, không ai cho thuê nhà là phải rồi. Ở đây cũng không có. Chú có thấy cô gái này đi quanh qua đây không ạ? Không biết. Dạ vâng ạ. Cháu cảm ơn chú ạ. Trong cái này mẹ con mình phải ở tạm đây rồi. Cô Hằng, cô đang ở đâu? Nhất định tôi phải tìm thấy cô.
gì sai mà họ đối xử ác với mẹ con mình quá. Nhưng mà thôi, không sao đâu. Chỉ cần con khỏe mạnh thì dù có thế nào mẹ cũng sẽ chăm lo cho cuộc sống của con thật tốt. Mẹ sẽ cố gắng đi làm để nuôi con. Con là động lực duy nhất của mẹ, nên hãy cố gắng cùng mẹ. Biết chúng ta sẽ làm gì trong ngày hôm nay. Thôi, trước mắt mình cứ đi tìm việc làm để mua được thức ăn đã. Không biết căn nhà này của ai, chắc mình sẽ ở đây tạm một vài hôm, rồi nếu họ có đến thì mẹ cũng sẽ xin họ. Chứ giờ đi thuê người ta cũng chẳng muốn cho mẹ con mình thuê nhà. Đi kiếm việc gì làm không muộn mất. Bọn trẻ này vui chơi thích cực đấy. Hồn nhiên thật, không phải suy nghĩ điều gì. Không biết giờ này hai mẹ con cô Hằng đang ở đâu. Mình đi tìm mẹ con cô Hằng suốt mấy ngày hôm nay mà không có thông tin gì cả.
Hằng, hôm nay mình đi tìm mẹ con cô Hằng, có chút thông tin gì đấy để sớm tìm thấy mẹ con cô Hằng. Mong là trong thời gian này mẹ con cô Hằng gặp được người tốt để giúp đỡ mẹ con cô ấy. Trời cũng muộn rồi, mình cũng không thể ngồi đây mãi được. Cô cháu hỏi nhờ vậy ạ? Cô ở đây cô có thấy người này đi quanh qua đây không ạ? Không, chưa gặp bao giờ. Dạ vâng ạ. Cháu đi luôn đây ạ. Dạ vâng. Sợ suốt sáng giờ chẳng có ai thuê mẹ con mình làm gì cả. Mình thử ra đây ngồi xem có ai thuê mẹ con mình đi cấy không. Giờ đang vào vụ mùa, chắc cũng nhiều người thuê để đi làm. Mẹ con mình cứ ngồi đây chờ xem. Hai mẹ con nhà này đi đâu mà ngồi đây từ sáng đến giờ? Cô ạ, mẹ con cháu ra đây xem là đến mùa cấy rồi có ai thuê cấy không. Mẹ con cháu hỏi đi làm thuê nhưng mà cháu ngồi ở đây từ sáng rồi hỏi mọi người, chắc mọi người ở đây cũng ngại nên là cũng chưa có ai thuê ạ. Không biết, sáng nay cô gọi xuống ruộng nhà cô kia cấy. Thế cứ ngồi ở đây phải ra bờ kia thì cô mới biết thì cô mới bảo chứ. Thế cháu lại không biết ạ, tại vì cái chỗ này nó là đường to, cháu lại nghĩ là mọi người đi qua đây nên cháu ngồi đây để cháu hỏi xem. Thế thì đi cô dẫn ra ruộng để biết ruộng không là đi ra cấy cho cô, hẵng còn ruộng. Đi, Thế ạ? đi. Dạ vâng. Đi đường này nhá. Hay là đi đường rộng? Đây, đi đường này. Đi ra đây.
Chú ở đây chú có thấy cô gái này đi quanh qua đây không ạ? Cháu đang đi tìm cô gái này ạ. Đây. Cháu có hình ảnh cô ấy đây ạ. Cô này là chỗ ở dưới nhà hàng xóm ngay dưới này. Cháu đi qua cái ngã ba đây đi xuống kia là lên trên đỉnh dốc kia nhá, rẽ xuống là tới nhà. Vâng, tôi cảm ơn chú ạ. Để cháu xuống đấy cho hỏi thăm xem ạ. Cháu cảm ơn, cháu đi đây ạ. Đi nha. Em bé ngoan nhá. Mẹ làm chỗ này sắp xong rồi mình về thôi. Trời tối nhanh thật. Mình cũng cấy xong mạ cho cô ấy rồi. Mạ cũng cất theo lời cô ấy nói. Sao vẫn chưa thấy cô ấy ra nhỉ? Mình ra kia rửa chân tay rồi lên đợi cô ấy vậy. Đi về thôi con ơi.
cháu hỏi nhiều với ạ. Ăn quả bỏ nó vào đã. Dạ vâng ạ. Bà ơi, cho cháu hỏi với ạ. Có phải bà đang giúp đỡ một cô gái và một đứa trẻ phải không ạ? Đây, cháu có hình ảnh của cô gái đấy đây ạ. Ở đây ạ. Bà xem có phải không ạ? Ừ, đúng rồi. Nhưng mà bây giờ không ở nhà bà nữa. Hôm ấy bà cho ở nhờ cái nhà cũ của bà ở bên kia. Nhưng mà bây giờ cô ấy đi rồi, không ở đấy nữa. Thế cô gái đấy bây giờ đi đâu rồi ạ? Tôi thấy người ta bảo cô gái đấy về đây thuê nhà của bà mà. Ừ, có thế nhưng mà bây giờ thì mấy hôm trước thì bà gặp thì thấy cô ấy đáng thương lắm. Mình lại đem theo con nhỏ nữa thì bà thấy khổ thì bà giúp đỡ về ở cái lán của nhà bà, ở cái nhà cũ. Thì bây giờ hôm bà thấy con dâu bà nó về, nó nói chuyện rằng là đưa Giai về đấy ở thì nói thật với cháu là bà đuổi đi rồi. Thì bây giờ không biết là mẹ con cô ấy bây giờ ở đâu bà cũng không biết đâu. Nhìn thì cũng đáng thương lắm nhưng mà bà không biết ở đâu nữa. Cô gái đấy là bạn cũ của cháu. Cháu đang đi tìm hai mẹ con cô đấy. Cháu nghĩ trong chuyện này chắc mọi người hiểu lầm cô gái đấy về điều gì rồi. Cô gái đấy không phải là người như vậy ạ. Thế bà hôm trước thì mấy hôm trước là bà cũng nghĩ như thế. Thế nhưng mà về đến nhà bà thì ở được một thời gian thì con dâu của bà nó lại bảo là cô ấy dẫn trai về nhà bà ở, nên là bà cũng không cho ở nữa. Thì bây giờ cô ấy đi đằng nào bà cũng không biết nữa. Thế bà có biết cô gái đấy đi về hướng nào không ạ? Tôi cũng không biết nữa. Mà tôi thực sự là tôi cũng thương hại cô ấy lắm. Thế nhưng mà bây giờ có cái chuyện là con dâu tôi nó nói là bảo là dẫn trai về nhà như thế thì tôi cũng không thể biết được. Thì hôm đấy thì tôi đuổi cô ấy đi thì có một người đàn ông nào ấy đến đón đi đâu hướng nào thì tôi cũng không để ý nữa, mà bây giờ cũng không biết ở đâu đâu. Tôi thì tôi cũng nghĩ là cô ấy đem theo con nhỏ như thế khổ thân thì tôi cũng thương lắm. Tôi cũng nghĩ cô ấy là người tốt nhưng không ngờ nó lại xảy ra cái chuyện là dẫn trai về như thế. Thế cho nên là bây giờ thì tôi cũng không biết là cô ấy ở đâu. Dạ vâng ạ. Thế thôi, cháu cảm ơn bà. Cháu đi luôn đây ạ. Không biết cái chàng trai này có quan hệ nào với đứa bé, hai mẹ con đứa bé kia. Không nhẽ là bố của đứa trẻ kia hay sao? Không lẽ là lời đồn là sự thật? Cấy xong rồi à? Cô ạ. Dạ vâng. Mẹ con cháu không biết là bảo như thế nào thôi, cô giả cho mấy quả ngô cầm lấy về ăn nhá. Cháu tưởng là phải trả công bằng tiền công chứ ạ? Thì có một nửa đám thôi, thì cô nói là bao nhiêu tiền đâu, cô giả cho mấy quả ngô này là được rồi. Cô làm thế xong mà được ạ? Tại vì lúc xuống cấy không nói, thì còn có một nửa đám thôi, thì bây giờ cô chỉ giả ngô thôi. Thì chả có ai thuê ngồi từ sáng thì cô gọi ra đấy cấy, thì bây giờ cô giả cho mấy quả ngô này là được rồi còn gì nữa. Về ăn là được rồi. Ngồi từ sáng, hai mẹ con ngồi kia từ sáng chả có ai cấy thì bây giờ cô gọi xuống cấy, còn cái nửa đám thì cô chỉ giả cho mấy quả ngô này thôi chứ. Cô ơi, nhưng mà mẹ con cháu làm ở đấy cũng vất vả mà cô. Thì có mỗi nửa đám đấy thì không nói tiền mà cũng chẳng ai thuê, cô gọi xuống cấy thì bây giờ cô chỉ giả cho mấy quả ngô này là về ăn là tốt lắm rồi. Nhá, cô đi về đây. Cô ơi, sao cô ấy lại làm như vậy được?
ít cành củ khô để mẹ Nhi nhặt ít củ về rồi mình nấu mua ăn nhé.
hiểu sao mọi người đối xử ác với mẹ con mình quá. Mẹ con mình có làm gì sai đâu chứ. Người ta lợi dụng công sức của mẹ con mình. Hai đời mà cũng tại mình. Ngay từ đầu mình cũng chẳng nói rõ với người ta. Người ta lại trả bằng ngu, không trả tiền với mẹ con mình. Thôi, ít nhất còn có cái mà ăn. Mà số phận mẹ con mình nó bất công thế này. Bao giờ mới hết cái cảnh khổ này thôi. Mẹ cũng chỉ muốn đi làm kiếm thêm chút ít để mua thức ăn, mua quần áo ấm cho con. Sao người ta lại nỡ làm như vậy cơ chứ? Chỉ muốn đi làm kiếm tiền lo cho cuộc sống. Người ta cũng vậy mà. Người ta cũng làm kiếm ăn để lo cho cuộc sống của họ. Làm như vậy. Mặc dù mình chẳng làm gì cả. Tại sao họ cứ muốn vu oan đổ tội cho mẹ? Mẹ cũng muốn cố gắng đi làm kiếm chỗ ăn chỗ ở chỉ để lo cho con. Chỉ cần hai mẹ con mình là đủ rồi. Tại sao người ta cứ phải đối xử như vậy? Không biết đến bao giờ mình mới tìm được chỗ ở đàng hoàng, tìm đâu được một công việc ổn định để không phải lo nghĩ về cuộc sống nữa. Mẹ chỉ mong chỉ cần hai mẹ con mình có chỗ ở, có cái làm, có thức ăn, con mạnh khỏe, lớn thêm, như vậy là mẹ hạnh phúc lắm rồi. Nhưng tại sao điều ấy khó quá? Mẹ cũng muốn cố gắng, nhưng người ta cứ chèn ép mình, vùi dập, lợi dụng mình. Không biết phải làm sao đây. Mẹ cũng muốn cố gắng.
năm mấy nữa, lâu lắm không vào cái này, chắc phải thuê mai kia thuê người phát cỏ đấy. Nhà cũ này lâu quá rồi, nào phải vào dọn. Ai đấy nhỉ? Ai trong ngủ đây đây? Đây, ai trong ngủ đây đây? Lại cả cô à? Cháu chào cô ạ. Mẹ con cháu không có nhà ở nên cháu thấy căn nhà này bỏ hoang, không có ai ở, thế nên là mẹ con cháu mới vào đây ngủ tạm qua đêm cô ạ. Cháu không biết chủ nhà là ai nên cháu chưa hỏi được, cháu chỉ vào ngủ tạm qua đêm thôi. Cháu định hôm nay đi hỏi xem ai để cháu xin ở nhờ. Cô là chủ nhà ở đây ạ? Ừ, cô là chủ nhà nhưng mà thì phải hỏi thì mới vào ở được chứ, thế không hỏi cứ vào đây ở thì là ai mà biết được. Phải buồn cười ấy nhỉ. Cô ơi, cháu không biết đây là nhà của cô nên cháu chưa hỏi ý kiến của cô. Cô cho cháu xin lỗi. Cô cho mẹ con cháu xin được ở đây tạm mấy hôm. Mẹ con cháu không có nhà để ở cô ạ. Nhà thì để thấy nhưng mà bây giờ ở thì ở chứ không ở thì cô cũng không cho ở chứ. Sao mà lại tự tiện đến đây ở được? Cháu xin lỗi cô. Cháu không biết ở nhà là ai để hỏi nên cháu thấy nhà bỏ hoang nên cháu mới tự tiện cháu vào ở. Cô cho mẹ con cháu xin ở thêm mấy hôm nữa. Mẹ con cháu không có nhà để ở. Không được đâu, nhà này không cho người lạ ở đâu. Cô ơi, hoàn cảnh của mẹ con cháu khó khăn lắm. Cháu một mình nuôi con nhỏ lại không có người thân nữa. Mẹ con cháu cũng đi hỏi thuê nhà ở nhiều nơi rồi nhưng người ta thấy mẹ con cháu bẩn thỉu nên người ta không muốn cho thuê. Cháu thật sự không còn chỗ nào để đi nữa. Cô cho cháu xin ở thêm tạm một vài hôm rồi cháu sẽ đi tìm thuê một căn nhà khác ạ. Tại vì bây giờ mẹ con cháu không có chỗ nào để ở. Cháu ở ngoài trời, ở ngoài cống kia, cháu sợ em bé sẽ dễ bị ốm ạ. Nhà này không được đâu, tự tiện vào ở là tôi đã không trách, tôi đã không ấy rồi. Bây giờ ở là không cho ở được đâu, không ở được đâu. Cô ơi, hay là cô cho mẹ con cháu thuê lại căn nhà này được không ạ? Tại bây giờ mẹ con cháu không có chỗ nào để đi. Cháu thấy ở chỗ này cỏ rậm rạp với lại bụi bẩn nên cháu cũng vào dọn dẹp mình sơ qua để ở. Nên là cô cho mẹ con cháu thuê ở đây đi. Cháu xin hứa cháu sẽ dọn dẹp chỗ này sạch sẽ. Không cho ở đâu, dọn đi chỗ khác thôi. Cô ơi, cô thương mẹ con cháu với. Mẹ con cháu bây giờ thật sự không có chỗ nào để đi. Mẹ con cháu cũng khó khăn lắm nên cháu mới phải đến bước đường này. Cô thương mẹ con cháu. Cô cho mẹ con cháu ở tạm một vài hôm nữa cô. Rồi cháu hứa cháu sẽ đi tìm nhà khác để cháu thuê ạ. Nhìn bình thỉu này thì cho ở thì lúc làm sao mà bán được cho ai. Thôi cứ dọn đi chỗ khác đi thôi. Ôi, cô thương cho mẹ con cháu với ạ. Mẹ con cháu thật sự không còn chỗ nào để đi nữa cô ạ. Không, lúc nọ đã như thế rồi, hôm nay giờ lại về đây nữa thì sau này cái chỗ này bán được cho ai? Không bán được cho ai đâu, cứ dọn đồ đi thôi. Một vài hôm thôi cô ạ. Cháu hứa là cháu sẽ dọn đi. Tại bây giờ ra ngoài trời thì cháu sợ em bé sẽ bị ốm mất. Dạo này trời lạnh với lại mẹ con cháu không có nhà nữa. Em bé cứ đi lang thang theo cháu ra ngoài. Em bé ốm mất thì cháu lại không có tiền để chữa trị nữa cô ạ. Hôm nọ đã thương hại cấy không ra giả đồ ăn rồi, hôm nay lại còn đến đây để ăn vạ nữa à? Tôi dọn đồ biến đi chỗ khác đi. Đến dọn nhà của tôi đây. Bình thỉu hôm nọ đã thương hại rồi, xong là giờ lại đến đây ở cái này.
với. Cô có biết ở gần đây có những nhà nào cho thuê nhà không ạ? Cũng không biết đâu, cứ đi chỗ khác hỏi thử xem. Dạ vâng. Cháu cảm ơn cô ạ. Chị ơi, Gì vậy em? chị ơi, em muốn in thông báo người thân mất tích. Chị in giúp em với ạ. Em có in hình ảnh đây ạ. Em gửi đi. Dạ vâng, để em gửi sang ạ. Em gửi vào số Zalo chị nhé. Dạ vâng ạ. Em muốn in mấy bản nhỉ? Em in 10 bản ạ. Em ra đọc thông tin để chị làm. Lý Từ Hằng ạ. Bao nhiêu tuổi? 17 tuổi chị ạ. Chị in file giúp em. Như này được chưa em?
Được không ạ? Đây của em này. Được rồi. Đây là vợ của em à? Không ạ, đây là một người bạn thân của em ạ. Chỗ này hết bao tiền đấy ạ? Của em mua gì? Được rồi, em gửi tiền. Em gửi chị. Được rồi, em cảm ơn ạ. Em đưa đây ạ.
tiền cho. Mong là cách này sớm có tin tức về cô Hằng. Ổi rẻ đây, rất là ngon luôn. Cảm ơn. Ôi, có một tí thì hỏi mua được hết, sao không lấy nhiều? Vâng, có 2 mẹ con chỉ lấy một thế thôi ạ.
mấy đứa lại làm thế với chị? Đồ bẩn thỉu cút đi, không ai cho thuê nhà đâu. Đồ bẩn thỉu cút đi, không cho ai thuê nhà đâu. Đứa này vui quá. Nhưng chỗ này là xưởng gỗ cũ bỏ hoang rồi thì phải. Kiểu khu hàng cậu Hiệp đang tìm. Cô ơi, cô hàng sao cô đi đâu mà lại ngồi ở đây? Mẹ con tôi không có chỗ ở, tôi chưa tìm thuê được nhà nên là tôi đi về đây. Có lẽ là tôi định ở đây một vài hôm để đi tìm thuê nhà. Ở cái chỗ này thì tôi cũng bỏ hoang lâu rồi ấy. Những cái vật dụng rồi gỗ ở đây ấy, nó cũng hỏng hết rồi, mốc rồi bẩn, bụi bẩn nữa. Tôi nghĩ là ở đây sẽ không đảm bảo được đâu. Bây giờ cô lại có con nhỏ như thế, em bé thì không biết là được cô sinh đâu chưa? Tôi cũng sinh bé được hơn 3 tháng rồi ạ. Tôi cũng biết là chỗ này không đủ điều kiện để nuôi em bé. Nhưng bây giờ mẹ con tôi không còn chỗ nào để ở. Tôi cũng đi tìm thuê nhà ở một số nơi rồi nhưng mà người ta thấy mẹ con tôi con còn nhỏ, sợ tôi không đi làm để trả tiền nhà được nên họ không cho thuê, nên tôi mới phải vào đây để ở tạm. Rồi cũng dự tính là sau này sẽ đi tìm. Bây giờ em bé còn nhỏ như thế này ấy, cô ở đây không đủ điều kiện để đảm bảo an toàn, đảm bảo sức khỏe cho em bé đâu. Với lại là cô có biết là cậu Hiệp công an ấy, cậu ấy đang đi tìm kiếm cô không? Hôm trước thì tôi có gặp cậu Hiệp, cậu ấy cũng nhờ tôi là đi tìm kiếm cô. Thì không biết là cô đã biết cái thông tin đấy chưa? Cậu ấy cũng rất là lo lắng cho cô. Bây giờ tôi nói cô như này, mình nhất là phụ nữ, con còn rất là nhỏ như này ấy, đi ra ngoài trời thì lạnh, bây giờ cô không có chỗ ở ấy, không đảm bảo an toàn một tí nào cả. Mà ở ngoài ấy thì người xấu thì nhiều mà người tốt thì rất là ít, cũng chẳng có mấy ai có thể giúp đỡ được cô đâu. Bây giờ cậu Hiệp cậu ấy là một người rất là tốt và cũng lo lắng cho cô rất nhiều. Tôi nghĩ là cô nên làm sao đấy để
nói chuyện cụ thể với cậu Hiệp, tại vì tôi cũng nghe cậu Hiệp nói là có hiểu lầm gì đấy với mẹ cậu Hiệp. Tôi nghĩ là cô nên gặp cậu Hiệp để nói rõ mọi chuyện. Tôi không biết là chuyện anh Hiệp đã đi tìm tôi. Tôi cũng không nghĩ là anh Hiệp lại lo lắng cho mẹ con tôi nhiều đến như vậy. Thời gian trước thì trong cái khoảng thời gian anh Hiệp cũng giúp đỡ tôi rất là nhiều trong lúc tôi mang bầu và mới sinh em bé. Anh ấy cũng chăm sóc lo lắng rồi đưa mẹ con tôi đi sinh và đưa tôi về nhà anh ấy ở. Nhưng tôi và mẹ anh ấy có một chút hiểu lầm. Mẹ anh ấy sợ tôi là sẽ mang tiếng cho gia đình anh ấy, rồi sợ sau này tương lai của anh Hiệp. Tôi cũng nghĩ rất nhiều nên tôi mới chọn cách là rời đi. Bởi vì tôi cũng không muốn mẹ con anh ấy phải suy nghĩ nhiều hay có mâu thuẫn gì với tôi. Tôi cũng nghĩ ngợi rất nhiều. Tôi biết ơn anh ấy và gia đình anh ấy rất là nhiều. Cô Hằng này, cô Hằng này, tôi nói với cô như này, với cái giác quan của mình là người phụ nữ ấy, tôi nghĩ cô nên biết một điều là không phải tự nhiên gì mà cậu Hiệp cậu ấy quan tâm và lo lắng cho cô nhiều như thế. Tôi nghĩ là cậu ấy phải có một chút tình cảm đặc biệt gì đấy với cô. Bây giờ cô bỏ đi như thế cũng khiến cậu ấy lo lắng và suy nghĩ rất là nhiều. Hơn nữa là bây giờ ấy, cô là phụ nữ mà con thì còn rất là nhỏ như thế này, cô đi ra ngoài không có chỗ ở, ban đêm ấy, nếu mà gặp những cái đối tượng xấu ấy, thì cô có dám chắc là bản thân mình đủ điều kiện để đảm bảo an toàn cho cả cô hoặc là em bé hay không? Bây giờ cô cũng nghe tôi nhé, cô nên nói chuyện cụ thể và gặp cậu Hiệp, cũng không thể để cậu đi tìm kiếm cô mãi như thế được. Thật ra thì tôi cũng cảm nhận được sự quan tâm đặc biệt mà anh Hiệp dành cho mẹ con tôi. Nhưng anh biết đấy, dù gì tôi cũng là mẹ đơn thân, lại không nhà không cửa, không bố không mẹ, không anh em họ hàng gì cả. Anh ấy thì lại là con của một tổng giám đốc. Tôi thực sự là không dám nghĩ tới điều đó. Tôi thấy hoàn cảnh giữa tôi và gia đình anh ấy là thực sự không phù hợp với nhau. Tôi cũng nghĩ đến điều đó trước khi rời khỏi nhà anh Hiệp. Tôi biết anh ấy sẽ lo lắng cho mẹ con tôi, nhưng mà tôi nghĩ là chắc sẽ chỉ một thời gian thôi, rồi anh ấy sẽ quên mẹ con tôi đi. Tôi không muốn làm phiền anh ấy và gia đình anh ấy nữa. Bây giờ cô không được có những suy nghĩ tiêu cực như thế. Thực ra là cái chuyện tình cảm ấy không phải là liên quan đến xuất thân gia đình, không có liên quan đến hoàn cảnh gia đình. Bây giờ cô cứ ở đây nhé, để tôi ra ngoài, tôi xin phép ra ngoài, tôi có một cuộc điện thoại một tí nhé, xong tôi quay lại luôn. Alo cậu Hiệp à? Tôi thấy cô Hằng ở đây rồi. Cô ấy đang ở cái chỗ mà cái xưởng của tôi bỏ hoang ấy. Cậu qua đây luôn đi nhé. Được rồi, tôi chào cậu.
cô Hằng bây giờ đang ở đâu rồi? Cô Hằng thì nãy tôi vừa gặp ở trong kia, bây giờ cô vẫn đang ngồi trong đấy. Khi nãy tôi cũng có nói chuyện với cô Hằng rồi, thì thực ra là cô ấy cũng rất là ngại vì cái hoàn cảnh của xuất thân của cô ấy bây giờ ấy. Là mẹ đơn thân nữa, lại còn có con nhỏ. Cô ấy cũng nghĩ là do không phù hợp với hoàn cảnh của gia đình nhà cậu ấy, nên lại còn xảy ra một chút hiểu lầm với mẹ của cậu hay sao ấy. Thì cô ấy bảo là do mẹ của cậu không muốn là cậu giúp đỡ cô ấy. Cô ấy cũng suy nghĩ rất nhiều nên cô ấy bỏ đi như thế. Bây giờ tôi cũng xin phép là đi luôn thôi. Bây giờ còn lại mọi chuyện thì tất cả là do cậu lo thôi. Xong là cậu cứ vào nói chuyện với cô Hằng đi. Bây giờ tôi vào cũng nói chuyện qua cô ấy, chào cô ấy 1-2 câu rồi tôi xin phép đi thôi. Được rồi. Cậu vào. Cô Hằng, mấy hôm nay cô đi đâu? Tìm cô mãi mà không thấy. Tôi rất lo lắng cho cô. Cô đưa tôi đợi em gái không? Cảm ơn anh đã lo lắng cho mẹ con tôi. Nhưng tôi rất ngại vì việc anh dành tình cảm lo lắng được để cho mẹ con tôi quá nhiều. Tôi không muốn làm ảnh hưởng đến gia đình anh nữa. Bây giờ tôi có việc nên là tôi cũng xin phép là cậu Hiệp với cô Hằng đây là tôi còn đi lo công việc nữa. Trước khi đi thì tôi có đôi lời muốn nhắn với cô Hằng như thế này. Khi nãy thì tôi cũng nói chuyện với cô rất nhiều rồi. Tôi biết là bây giờ ấy, thời điểm này là cái giai đoạn khó khăn nhất của cô. Là cô nên trân trọng những cái gì mà khi nãy tôi nói với cô ấy. Cô nên cần có người ở bên cạnh để chia sẻ cũng như là giúp cô vượt qua cái giai đoạn khó khăn này. Em bé bây giờ còn có rất nhiều những cái vấn đề khác phải lo lắng nữa, như khám chữa bệnh hoặc là tiêm phòng đầy đủ. Tôi nghĩ là sau đợt này ấy, thì cô, cả cậu Hiệp đây, nếu mà có điều kiện ấy, cũng nên cho em bé đi viện để kiểm tra sức khỏe toàn diện xem như thế nào. Tại vì như cô vừa nói, trong cái thời gian vừa rồi ấy, cô đi ở lang thang nhiều nơi như thế, tôi sợ là ảnh hưởng đến bé. Thôi bây giờ tôi cũng xin phép cậu Hiệp với cô Hằng đây là tôi cũng về lo công việc của tôi nữa. Nếu mà có khó khăn gì ấy, kể cả về chỗ ở thì tôi vẫn còn cái chỗ mà cái trang trại cũ mà trước đây bạn gái tôi ở ấy, vì hiện tại cũng bỏ hoang thôi. Nếu mà cần chỗ ở thì cậu Hiệp cứ đưa cô Hằng đến đây ở. Ngoài ra có việc gì đấy cần tôi giúp thì cậu Hiệp cứ gọi cho tôi nhé. Được rồi, vậy tôi cảm ơn anh. Rồi tôi xin phép tôi đi luôn đây. Được rồi. Chào anh. Được rồi, cô ngồi xuống đây đi. Thời gian qua cô đã sống ở đâu? Thời gian qua hai mẹ con tôi cũng đi ở khắp nơi. Tại vì mẹ con tôi cũng không thuê được nhà. Người ta cũng sợ là mẹ con tôi không trả được tiền thuê nhà nên là người ta không cho mẹ con tôi thuê. Tôi cũng đi tìm nhiều nơi để ở, cũng chỉ được một thời gian ngắn rồi người ta không cho mẹ con tôi ở nữa. Cô có biết trong thời gian qua tôi tìm cô vất vả thế nào không? Tôi rất lo lắng cho cô. Tại sao cô ra đi, cô không nói với tôi lời nào? Tôi xin lỗi. Tôi không biết thời gian qua anh ấy vất vả lo lắng cho mẹ con tôi như vậy. Trước khi rời đi tôi cũng đã suy nghĩ đến điều này, nhưng tôi cũng không nghĩ được gì nhiều. Bởi vì mẹ anh đã vu oan cho tôi lấy chiếc vòng cổ của bà. Nhưng thật sự tôi không làm điều đó. Anh biết mà, dù mẹ con tôi có khó khăn đến mức nào thì tôi cũng không làm chuyện như vậy. Lúc rời đi thì anh cũng không có ở nhà. Mẹ anh không muốn mẹ con tôi ở đó, nên tôi chỉ có thể chọn cách rời đi và không nói được với anh một lời. Lúc tôi về, tôi gặp mẹ tôi cũng bảo như thế. Nhưng tôi không nghĩ cô làm chuyện như vậy. Cô không thể rời đi như vậy, tại vì con còn quá nhỏ. Nhỡ buổi tối ra ngoài xảy ra chuyện gì sao? Tôi cũng biết là như vậy,
Nhưng tôi không thể làm phiền anh và gia đình anh thêm được nữa. Tôi đã mang ơn gia đình anh quá nhiều rồi. Tôi không muốn tương lai của anh vì mẹ con tôi là một người mẹ đơn thân. Tôi không thể làm ảnh hưởng đến tương lai của anh sau này, rồi còn gia đình anh nữa. Tôi không thể làm mang tiếng gia đình rồi ảnh hưởng đến danh tiếng và việc làm ăn của bố mẹ anh nữa. Cô không thể nghĩ như vậy được. Khi tôi đã xác định giúp cô, tôi không sợ mang tiếng về mình cả. Cô định cho em bé sống ở môi trường này suốt à? Tôi biết môi trường này không đảm bảo để nuôi lớn được một em bé, nhưng bây giờ mẹ con tôi cũng không còn lựa chọn nào khác. Tôi cũng đã đi tìm thuê nhà rồi nhưng người ta không cho tôi thuê. Dạo trước tôi cũng gặp được một bà cụ tốt bụng cho tôi thuê tại một căn nhà cũ của bà ấy, nhưng vì lời đàm tiếu không có thật, mọi người nói xấu mẹ con tôi là không ra gì, rồi đổ oan cho tôi dẫn người lạ về, nên và chủ nhà đó đã đuổi mẹ con tôi đi. Trong suốt thời gian qua tôi đi tìm cô, tôi cũng nghe những câu chuyện đấy. Tôi cũng nghĩ cô không phải là người như vậy. Tôi biết mà, nhưng cũng chỉ vì những lời bịa đặt không có thật của mẹ chồng tôi nên bây giờ mọi người mới tin điều đó là sự thật, rồi vu oan đổ lỗi cho mẹ con tôi. Tôi cũng muốn đi tìm một căn nhà tốt, rồi tìm một công việc ổn định, rồi để nuôi lớn em bé. Tôi không muốn làm phiền gia đình anh nữa. Tôi biết trước đây tôi đã mang ơn gia đình anh rất nhiều. Tôi không thể cứ dựa dẫm vào anh mãi được. Cô hãy nghe tôi. Cô không thể để em bé sống mãi như này được. Tôi đã chuẩn bị cho hai mẹ con cô một căn nhà rồi, để có một môi trường sống tốt, để em bé lớn lên mạnh khỏe. Ở môi trường như này em bé lớn lên sẽ bị ốm mất. Cảm ơn anh Hiệp đã lo lắng cho mẹ con tôi ạ. Tôi biết ơn anh và gia đình anh rất nhiều, nhưng tôi sẽ không làm phiền đến anh nữa đâu. Anh cứ kệ mẹ con tôi. Tôi sẽ cố gắng đi tìm một nơi ở tốt hơn cho em bé. Tôi sợ anh sẽ xảy ra mâu thuẫn với mẹ anh, bởi vì mẹ anh đã không thích mẹ con tôi. Có thể bà ấy sẽ làm nhiều điều không tốt nữa để mẹ con tôi rời đi, nên tôi chọn cách rời đi, không nói với anh tiếng nào. Đó cũng là sự lựa chọn tốt nhất của tôi rồi. Cô đừng nghĩ như vậy. Tôi xin lỗi cô vì mẹ tôi đã làm chuyện như vậy với cô, với em bé. Cô hãy tin tôi đi. Tôi sẽ không để mẹ tôi làm chuyện như vậy với cô nữa đâu. Cô hãy về nhà với tôi để em bé có một môi trường sống tốt hơn. Cảm ơn anh. Tôi biết anh cũng lo lắng cho mẹ con tôi nhiều, rồi cũng lo lắng là em bé sẽ lớn lên không mạnh khỏe. Nhưng tôi không thể làm phiền anh nữa. Tôi đã làm phiền anh quá nhiều rồi. Tôi không thể làm ảnh hưởng đến tương lai sau này. Rồi anh sẽ còn phải lấy vợ, còn sinh con, rồi lại còn công việc của anh và gia đình anh nữa. Gia đình anh là gia đình làm ăn kinh doanh, cũng không thể này ảnh hưởng đến danh tiếng được. Cô không thể nghĩ như vậy được. Nếu mà tôi đã ngại ngoài kia thì tôi đã không đi tìm cô. Cô có thấy không? Em bé va chạm với môi trường bụi bẩn nên em bé viêm da hết mặt rồi. Tôi cũng biết, nhưng tôi không có tiền để đưa em bé lên bệnh viện khám. Vậy nên hai mẹ con cô không thể vừa đi làm mà vừa chăm sóc em bé được. Cô hãy theo tôi để mai tôi đưa em bé đi khám và điều trị, chứ không thể để mặt em bé càng ngày càng như này được. Bây giờ cô cũng nghe tôi. Cô không thể để em bé sống mãi môi trường này được. Nếu mà cô ngại, cô coi như là tôi cho cô thuê. Bây giờ là giải quyết trước mắt là cô có chỗ ở đã. Cảm ơn anh, nhưng tôi sợ mẹ con tôi lại làm phiền đến anh lần nữa.
bố mẹ anh dù sao cũng không thích tôi. Tôi sợ mọi người lại lời ra tiếng vào, nói anh không tốt, rồi còn sau này tương lai của anh nữa. Tôi đã nói rồi, tôi không sợ những lời ra tiếng vào. Còn bố mẹ tôi, cô không phải lo những chuyện đấy đâu. Tôi sẽ giải quyết chuyện này ổn thỏa. Còn bây giờ là cô phải chăm lo cho em bé mạnh khỏe. Thôi được rồi, việc quan trọng là bây giờ cô phải chăm lo cho em bé trước đã. Còn việc ba tán ngoài kia cô không phải lo đâu. Người ta không biết sự thật nên người ta mới đồn đoán như thế. Cô không cần bận tâm về những điều nói đó. Mẹ con tôi lại làm phiền anh nữa rồi. Cảm ơn anh. Không có gì đâu, chỉ là căn nhà nhỏ, tôi đã chuẩn bị sẵn cho hai mẹ con cô. Thôi, trời bắt đầu cũng tối rồi, cũng đang mưa nữa. Để bây giờ tôi đưa hai mẹ con cô về, không chờ rằng là tối cũng lạnh lắm đấy. Đi thôi nào. Tới đây rồi, đây là nhà tôi đã chuẩn bị cho cô. Cô đi cẩn thận. Cô Hồng vào đây. Cô ngồi tạm xuống đây đi. Dạ vâng. Đây, để tôi hộ cô. Đây là căn nhà anh đã chuẩn bị cho hai mẹ con tôi ạ? Đúng rồi, căn nhà này tôi đã chuẩn bị cho hai mẹ con cô. Trong khi tôi đi làm, tôi gặp được bà cụ tốt bụng. Tôi đã mua được mảnh đất này của bà đấy. Tôi đã dựng cho cô một căn nhà này, nhưng tôi chưa kịp nói với mẹ con cô thì mẹ con cô đã rời đi. Nên cái nhà này tôi vẫn còn nhiều thiếu sót. Cái bếp tôi cũng chỉ làm sơ qua, vẫn còn nhiều thứ chưa làm. Sau này cô cứ yên tâm ở đây, chúng ta vợ ở và hoàn thiện căn nhà này. Trước mắt cô có chỗ ở ổn định để cho em bé có môi trường sống mạnh khỏe. Mẹ con tôi lại làm phiền anh Hiệp nữa rồi. Cảm ơn anh đã mua mảnh đất này rồi chuẩn bị căn nhà này để giúp đỡ mẹ con tôi. Mẹ con tôi làm phiền anh nhiều quá. Kể cả trước lúc đây khi tôi mang bầu đến khi sinh em bé, anh vẫn luôn giúp đỡ mẹ con tôi. Tôi thật sự rất áy náy và biết ơn anh vô cùng. Tôi hứa sau này tôi sẽ làm việc chăm chỉ để trả ơn cho anh. Trước mắt cô đừng nói đến ân nghĩa. Bây giờ hai mẹ con cô có chỗ ở ổn định và em bé mạnh khỏe là tôi vui rồi. Ngày mai tôi sẽ đưa em bé lên bệnh viện khám. Tôi cũng thấy em bé có vẻ rất là ngứa, tại vì em bé ở môi trường ngoài kia bụi bẩn, và lên đấy đưa cô đi kiểm tra lại sức khỏe sau sinh luôn. Tại vì sau sinh có nhiều thay đổi biến chất. Cô sinh xong cô lại ra môi trường ngoài kia không kiêng kỵ gì, nên tôi cũng rất lo lắng cho cô. Mẹ con tôi cảm ơn anh Hiệp nhiều nhé. Thôi không có gì đâu. Bây giờ hai mẹ con cô ngồi đây nghỉ ngơi nhé. Để tôi chạy đi mua ít đồ cần thiết, rồi mua cái đệm và cái chăn. Trời cũng lạnh rồi, hai mẹ con ở như này lạnh lắm. Dạ vâng.
Vậy anh đi đi. Được rồi, hai mẹ con cô ở nhà nhé. Tôi đi nhanh còn về. Anh Hiệp đối xử tốt với mẹ con mình quá. Có lẽ anh John nói cũng đúng. Chắc không hẳn tự nhiên mà anh Hiệp lại đối xử quan tâm đặc biệt với mẹ con mình như vậy. Căn nhà này cho anh Hiệp làm cũng kỳ công á. Mình phải dọn dẹp sơ qua chỗ này giúp anh Hiệp. Chắc anh Hiệp cũng làm được một thời gian rồi. Cỏ cũng bắt đầu mọc rậm rạp hơn. Dọn dẹp xong chắc mình sẽ qua chào hỏi với cô chú hàng xóm quanh đây để làm quen. Sau này có gì cũng tiện giúp đỡ nhau. Không biết đây là rễ cây gì nhỉ?
Dậy em bé gọi mẹ à? Lạnh lắm con ạ. Bé ngoan quá. Con nào? Hôm nay có giường nằm thoải mái hơn, ngủ lâu hơn phải không? Ở trong này cũng đỡ lạnh hơn nhiều. Không biết chú Hiệp đi mua gì mà lâu thế nhỉ? Em ơi, em bé ơi, em bé à. Hai mẹ con đã làm cái gì đấy? Anh về rồi ạ? Anh về mua gì mà nhiều thế ạ? Tôi có mua một chiếc chăn và 2 cái áo và này để giải cho cô nằm. Em bé có ngoan không? Em bé ngoan lắm ạ. Vừa nãy em bé cũng ngủ được một lúc. Tôi cũng tranh thủ ra ngoài kia sới được ít cỏ. Chắc anh cũng để lâu rồi nên tôi thấy cỏ cũng bắt đầu mọc lại. Nên tôi sới qua cho nó sạch. Vậy à, tôi có mua cho cô một chiếc chiếu và một chiếc đệm mỏng. Cái chiếu này để giải bên dưới, cái đệm này để giải bên trên. Được rồi, để tôi giải cho cô. Hình như cái này giải được 2 lớp đấy anh Hiệp ạ. Đúng rồi. Anh mua cái đệm này có đắt không ạ? Cũng rẻ thôi. Xong rồi, cô ngồi xuống thử đi. Dạ vâng. Đẹp quá anh Hiệp ạ. Mua cho cô một chiếc chăn nữa. Đây, cái chăn tôi mua cho cô đây. Màu đỏ là sáng. Đúng rồi. Vậy tối nay vừa có chăn vừa có đệm. Mẹ con tôi sẽ không sợ lạnh nữa rồi. Cảm ơn anh Hiệp nhé. Ở đây tôi có mua cho cô 2 chiếc áo này. Tôi cũng thấy áo cô cũng cũ lắm rồi. Đi cô ơi, tôi bế cho cô mặc thử áo xem. Anh chu đáo thế. Cô mặc thử xem có đẹp không? Vâng, thế để tôi mặc thử. Chị bế con nhé. Áo này đẹp thật đấy. Em bé lại ngủ mất rồi. Áo vừa lắm anh Hiệp ạ. Sao anh biết cái cỡ của tôi mà mua vậy? Tôi cũng áng chừng thôi. May là cũng vừa người cô.
Tôi cảm ơn anh Hiệp nhiều nhé. Lần sau anh không cần phải mua cho tôi đâu. Tốn kém lắm anh Hiệp ạ. Có đáng là bao nhiêu đâu. Em bé cũng ngủ rồi. Cô đặt em bé nằm xuống đây đi. Cô đắp thử ở chăn mới luôn cho em bé ấm. Vâng, thế để tôi... Em bé ngoan thật đấy. Chịu đến đi. À, trời cũng không còn sớm nữa. Để tôi ra ngoài kiếm chút thức ăn. Tôi có món nồi với lại mì tôm ở đây rồi. Hay là để tôi đi kiếm ít củi rồi để tôi nấu mì tôm. Tôi không cần đâu. Ngoài bếp kia có củi rồi. Cô cho em bé ngủ đi, tôi ra tôi nhóm bếp trước. Dạ vâng. Vậy anh ra nhóm lửa trước hộ tôi nhé. Chắc lát nữa mình phải đóng một ít đinh vào đây để còn treo đồ nữa. Phải chai nước này không anh Hiệp? À đúng rồi. Chúc cô. Tôi vẫn còn cả một ít gạo nữa. Lần trước tôi đi thuê nhà được một bà cụ tốt bụng cũng cho ít gạo, nhưng không có đủ đồ để nấu nên là tôi cũng chưa nấu được nhiều. Thôi, gạo này cô cất đi. Để mai tôi hoàn thiện cái bếp. Rồi đi mua ít đồ gia dụng về để chúng ta nấu cơm ăn. Vâng, vậy cũng được. Thế để tôi cho nước vào rồi đặt lên đun. Được rồi, có đổ vào đây.
Chỗ này tôi cũng chưa hoàn thiện nhiều. Đợt đấy tôi đang làm rồi vội đi tìm cô nên tôi cũng chưa hoàn thiện được hết. Cô yên tâm, cô cứ ở đây. Tôi sẽ hoàn thiện căn nhà này. Ngày mai tôi sẽ làm cái bếp này cho cô để hai mẹ con cô có chỗ nấu ăn đàng hoàng. Đối với mẹ con tôi, có một chỗ ở như thế này đã là quá tốt rồi. Và bây giờ mẹ con tôi đi ra ngoài kia muốn tìm thuê được một căn nhà cũng rất khó. Đúng rồi. À, nước cũng sôi rồi. Cô lấy mì tôm đi. Để tôi lấy mì. Cô ơi, tôi cái đuốc, tôi bắt cái nồi lên. Mì cũng chín lắm rồi. Cô đưa bát đây, tôi lấy cho. Dạ, đây. Của cô này. Tôi cảm ơn. Chỗ này là tự anh Hiệp làm hết ạ? Đúng rồi, căn nhà này là chính tay tôi làm hết. Được rồi, cô ăn đi. Cô có lấy nước tôi lấy nước cho. Thế anh để đồ cho tôi một tí. Được rồi ạ, tôi cảm ơn. Rồi, cô ăn đi. Một cô hàng ăn. Mì này ăn ngon thật đấy. Dạ vâng. Mì này hình như là loại mới ra thì phải. Hôm nọ tôi lên quán tạp hóa thấy trông lạ lạ nên tôi mua về ăn thử. Chỗ cây kia là đợt trước tôi lấy về để làm nhà. Không biết mai làm cái bếp này có đủ chỗ cây đấy không? Vậy cái đấy là anh đi mua hay là lấy ở đâu ạ? Là mấy cái này là tôi đi mua. Vậy để có gì ngày mai tôi hộ anh làm cái bếp này rồi xem là nếu mà thiếu thì chúng ta sẽ đi mua thêm. Được rồi. Hình như em bé dậy với anh Hiệp ạ. Hình như tôi nghe tiếng em bé khóc. Được thôi, cô cứ để đấy tôi dọn cho. Vậy anh xem giúp tôi nhé. Được rồi. Để tôi vào xem em bé. Cô vào xem đi. Mình sẽ để cho bát đũa này ở đây. Mai ngày kia mình sẽ kéo nước và kéo điện luôn. Em bé ngủ dậy rồi à? Em bé hôm nay được đắp chăn mới ấm phải không? Ơi, em bé dậy rồi à? Dạ vâng. Chắc em bé cũng vừa dậy. Chắc hôm nay em bé có đệm mới rồi, có chăn mới nữa. Nhà ngủ chắc là êm lắm phải không? Nhìn em bé đáng yêu quá. Anh Hiệp, hình như ở đây chưa có nước thì phải. Cái chuyện này không phải lo đâu. Ngày mai tôi sẽ kéo nước về đây. Dạ vâng.
hai mẹ con cô ấy ngủ ngon quá, chắc là hai mẹ con đi ngoài kia không cho thằng ngủ yên. Thôi để cho hai mẹ con cô ấy ngủ thêm một lúc nữa.
kêu anh Hiệp đang làm gì thế nhỉ? Anh Hiệp, anh đang làm gì vậy ạ? Cô Hằng dậy rồi à? Tôi đang cưa cái này rồi để tôi đóng cái ngôi viên bếp này. À, vậy ạ? Vậy sao không gọi tôi dậy để tôi làm cùng? Tôi thấy hai mẹ con cô ngủ ngon quá nên là tôi không gọi hai mẹ con cô dậy. Chắc là lâu lắm rồi hai mẹ con cô không có giấc ngủ ngon như này. Dạ, cũng lâu lắm rồi hai mẹ con tôi cũng chưa được ngủ ngon như này. Nên là hôm nay tôi cũng ngủ hơi quá giấc một chút. Thôi hay là anh để tôi giúp anh một tay nhé. Được rồi, thế cô ngồi xuống đây đi. Ra đây. Cô giúp tôi rắc chút này. Dạ vâng, để đây tôi làm cho. Sáng nay một mình anh tự đóng hết chỗ này ạ? Đúng rồi, hôm nay một mình tôi tranh thủ lúc cô ngủ là tôi đóng nốt. Cái này là để đóng nan vách cả anh Hiệp. Đúng rồi, cái này để tí tôi đóng nan vách. À, em bé vẫn đang ngủ à cô Hằng? Dạ vâng, em bé vẫn đang ngủ. Tôi dậy nghe thấy tiếng anh đang làm việc ở ngoài này nên là tôi ra xem. Thế cô vót nốt chỗ này nhé, để tôi ra cái kia để tôi đóng cái vách. Vâng, thế anh cứ để tôi làm cho ạ. Cô vót giúp tôi. Cô Hằng ơi, cô ra cô giúp tôi với. Tôi giúp gì cho anh được ạ? Cô giữ lại cho tôi với. Cô giữ tạm như này để tôi lấy cây tôi buộc cái đấy. Dạ vâng, anh cứ đi lấy đi ạ. Đây để tôi buộc cái đấy. Cô vào cô vót nốt chỗ kia đi để tôi nét cho. Dạ vâng. Thế anh làm hết đi để tôi vào vót cái này. Được rồi.
cô chắc giúp tôi nhé. Dạ vâng ạ. Để tôi đi lấy thêm. Em bé hôm nay được ngủ thì chắc có vẻ cũng ngủ ngon hơn. Tôi định là tí nữa tôi sẽ đi lấy một ít gạch về để tôi làm cái bếp. Vậy à? Vậy hay là anh để chỗ này tôi làm nốt cho. Anh đi không kẻo tí nữa trời lại mưa to. Tôi thấy có vẻ như trời sắp mưa to hơn rồi. Thế được rồi, để tôi bục nút cái chân này rồi tôi đi. Thế bây giờ cô làm nốt chỗ này nhá, để tôi đi luôn. Dạ vâng, vậy anh đi không kẻo tí nữa trời lại mưa to ạ.
với con nhé. Sao thế? Sao ngủ dậy lại khóc nhè thế này? Đây. Em bé dậy rồi à? Anh về rồi đấy ạ? Anh lấy nhiều gạch thế ạ? Mà cái xe này anh lấy ở đâu vậy? Tôi mua gạch cũng ở gần đây thôi. Cái xe này là tôi mượn của người ta để trở về cho thuận tiện. À, tôi vừa nãy cũng đóng xong cái chỗ vách kia rồi. Tôi định vào dọn thì em bé lại dậy mất. Nên là tôi cũng chưa kịp dọn dẹp qua cái chỗ này. Không sao đâu, để bây giờ tôi làm cái bếp đã để tí tôi dọn sau. Cái bếp này anh định làm như nào vậy? Cái bếp này tôi chỉ định làm đơn giản thôi. Tại vì cũng sắp đến Tết rồi, lúc nào qua Tết tôi sẽ làm một cái bếp đàng hoàng và xịn hơn. Cô thấy cái bếp tôi làm như này đã được chưa? Tôi thì như nào cũng được. Tại vì tôi thì những cái thứ này thì tôi cũng chỉ cần làm đơn giản thôi. Tôi thấy như thế này là rất đẹp rồi. Tôi định làm đơn giản thôi. Tại vì cũng sắp đến Tết rồi. Qua Tết tôi có thời gian, tôi sẽ làm một cái bếp chắc chắn hơn. Thôi, chúng ta vào nhà thôi. Dạ vâng. Tôi thấy cái bếp này cũng quá tốt rồi. Chắc không cần phải làm lại đâu anh Hiệp ạ. Bây giờ hai mẹ con ở nhà nhé. Bây giờ tôi sẽ đi trả xe rùa rồi mua ít đồ. Anh đi mua đồ gì vậy? Hay là để tôi đi giúp cho? Thôi cô ở nhà đi. Trời đang mưa như này, đưa em bé đi ốm đấy. Tôi đi mua ít đồ thôi, tôi đi nhanh rồi về. Dạ vâng. Vậy anh đi nhanh rồi về nhé. Được rồi. Mẹ cho con ăn nhé.